Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của Toku VN Team. Nếu bạn nào có quan tâm đến Kamen Rider Zio thì đã biết trong những tập gần đây, Zio đã có thêm một Rider Watch và vũ khí mới. Đó là DX, DK, Rider Watch và Rider hay Saber. Chủ đề ngày hôm nay, cùng mình tìm hiểu nó là gì nhé. Đầu tiên, khi lướt sơ bao bì sản phẩm, có thể thấy rất rõ hộp của DK Rider Watch có kích thước khác biệt so với những cái được phát hành trước đó. Bố cục hình ảnh thì được thiết kế hoàn toàn là như nhau, nên là mình sẽ lướt qua phần này luôn. Còn về hộp của Rider hay Saber, phải nói là rất to, dài. Mặt trước là hình ảnh của camera Zio, DK Armor. Chúng ta còn có thêm hình ảnh của 19 Rider tiền nhiệm. Trông rất là cuốn hút. Trước tiên, hãy cùng nhau nhìn qua chiếc đồng hồ thập kỷ này. Đây là mẫu Rider Watch có kích thước to nhất tính tới thời điểm hiện tại. Vẫn sử dụng màu hồng đen đặc trưng cho màu giáp của camera DK. Phần vành thì không xoay được, không có biểu tượng và năm xuất hiện. Đây cũng là mẫu Rider Watch đầu tiên có chi tiết sơn tên Rider, kèm theo đó là mã vạch bên cạnh. Phần nút bấm cũng được làm to hơn. Phía bên này là khoảng trống để trượt các Rider Watch khác vào. Nếu xét tổng thể hình dáng, DK Rider Watch nhìn rất giống với chiếc đồng hồ của Fire Excel của camera Faye. Không những nổi bật với hình dáng thiết kế khác lạ, mẫu Rider Watch này còn có chức năng cực kỳ độc đáo. Đó là khi bấm nút sẽ cho ra tên của DK với phong cách của DK Driver. Sau đó là một câu trích dẫn mô tả về Rider này. Không những thế, khi trượt các Rider Watch khác vào, DK Rider Watch cũng thể nhận diện và đọc tên các Rider Watch đó theo phong cách của DK Driver luôn. Và đương nhiên, chúng ta vẫn có thể chơi cùng với Ziku Driver để cho ra Super Form Camera Zio DK Armor. Chưa dừng lại ở đó, trượt thêm các Rider Watch vào DK Rider Watch, ta còn có chức năng Final Form Time giúp Zio DK Armor truy cập sức mạnh của các Rider khác, tương tự như khả năng của Camera DK. Cụ thể là khi sử dụng chung với Build sẽ là Rabbit Tongue Sparkling, với God sẽ là Rayful Damacy, vân vân. Đây chính là điểm sáng giá nhất ở sản phẩm này. Tuy nhiên, tên chế độ là Final Form Time, nhưng những form mà Zio DK Armor cho ra hoàn toàn là Super Form của các tiền bối. Bên cạnh sự xuất hiện của Rider Watch này, Zio DK Armor còn có thêm một vũ khí chuyên dụng với tên gọi là Rider hay Saber. Chữ hay Saber là sự kết hợp từ Heisei của Heisei Rider và Saber có nghĩa là thanh kiếm. Tuy nhiên, nếu xem xét chính xác thì tên đầy đủ của nó sẽ là siêu châm hồi chuyển kiếm Chou Hari Kaitenken Rider hay Saber. Có thể hiểu nôm na là siêu kiếm có kim đồng hồ quay. Quan sát tổng thể, Rider hay Saber có màu sắc chủ đạo là màu xám, nổi bật với lưỡi kiếm được làm bằng nhựa clear dẻo màu hồng. Nếu các bạn để ý, sẽ thấy phần này khá giống với lại Key Slasher của camera XJ. Nếu Gigan Glade có hiện tượng là kim đồng hồ, thì Rider hay Saber sẽ là nguyên một cái đồng hồ đeo tay, với phần thân và cán là dây đeo. Còn phần phía trước đây chính là mặt đồng hồ. Trên thân kiếm có dòng chữ Hey Saber, nhưng rất khó có thể nhìn bằng mắt thường. Phần đồng hồ được làm khá chăm chút và tỉ mỉ, có chi tiết kim đồng hồ và có thể xoay được. Xung quanh là 4 nút vặn chỉnh đồng hồ. Phần gắn Rider Watch bên trên được sơn màu vàng gold, rất là bắt mắt, có hình dáng như một chiếc vương miện của nhà vua. Ý nhắc Zio chính là vua của các Rider, với sức mạnh thống trị cả không gian và thời gian. Về chức năng âm thanh, Hey Saber chỉ có một âm hiệu ứng chém duy nhất mà thôi. Bù lại, chiếc kim đồng hồ mới chính là chìa khóa để kích hoạt các chiêu thức của món vũ khí này. Mỗi lần chơi, đèn ở thân kiếm sẽ sáng lên để lộ biểu tượng của 19 Rider bên trong. Ứng với móc quay 90 độ, Hey Saber sẽ phát động tên của Rider theo chiều thứ tự ngược từ Build trở về Kuga. Sau đó bóp cò để cho ra chiêu Dual Time Break ứng với Rider đó. Ngoài ra, khi gắn DK Rider Watch lên Hey Saber, quay cái đồng hồ và bóp cò, ta sẽ có chiêu tất sát Scramble Time Break. Lúc này âm thanh cho ra sẽ phụ thuộc vào số Rider trong một lượt quay.
Cuối cùng là siêu tuyệt kỹ mạnh nhất của Hey Saber, đó chính là Heisei Rider Ultimate Time Break. Chúng ta sẽ quay liên tục kim đồng hồ cho tới khi thanh kiếm phát động Hey Kamen Rider, nhạc chờ cực kỳ bắt tai vang lên và sau đó là bóp cò. Có thể nói, DK Rider Watch và Rider Hey Saber vẫn mang đậm nét thời trang và chứa đựng những đặc điểm độc đáo từ tên gọi lẫn ý nghĩa. Bám sát với concept thiết kế ban đầu được vạch ra, cách chơi không quá phức tạp, âm thanh cho ra là vô cùng độc đáo, thân thiện với trẻ em. Điều mà nhóm thấy khá tiếc ở Hey Saber chính là chúng ta chỉ có thể chọn một loạt rider liền kề theo thứ tự, chứ không thể chọn theo ý muốn được. Mặc dù vậy, cả hai vẫn đáng để có mặt trong bộ sưu tập của bạn nếu bạn là một fan của Kamen Rider điển hình như là mình. Và đó là những gì mà mình muốn giới thiệu các bạn về sản phẩm ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Kỳ tới, nhóm sẽ trở lại với những sản phẩm tới từ tương lai. Các bạn nhớ đón xem nhé. Mình là Rai. Xin chào.